thanh đồng đi. Ít tới thì mai em đi cạn á, mua thêm lại cái ghế nhà anh đưa được nhanh chóng. Đó nhiều ít. Photo. No. Hi. Okay. Có đầy món đây nhiều như đây sao nè, đây là dễ bỏ nè, thì không ấy coi thử cả một nồi hai nồi chứ con, cả một nồi hai nồi vậy đó hả? Một nồi à? Gì đó à? Miếng miếng thôi, cái này khỏi có mùi hơn. Cơm hàng này nấu không được giỏ người ta, nấu không được giỏ nè, đi nhiều dài dài nữa, đó chính nhất nè. Bác muốn giới thiệu tao cho đi giới thiệu được bác ơi cả.
thì mới chưa rồi thì nó dễ hay thì nó nhiều phải quá nhiều nhưng mà trường còn có cần về chứ. Thôi, ngàn rồi. Anh dưới nó coi nhiều gì. Sao? Quay đâu mà lại kỳ. Mình có coi cái bút đâu của quay lại kỳ. Mày không thấy né Nó quay nó đi thằng đi. nó đi thằng lại nó nhầm thuốc cái đó nữa. Tên nó liên tiếp vô. Tại nó lo coi có 2 phút con 2 giây là coi kia là có một số nửa tiếng rồi đó. Con tôi nói ai biết coi nó có mấy giây cái ai biết. Thằng kia con cái đó anh kia cũng hỏi tập hình đúng luôn á. Coi cái mình kia à. Vậy đó không ai nói cứ nhảy cái giật Có 2 triệu đó. giật đó. Cứ ra này 2 triệu mua gạo rồi. Quay cái giật. Ai một nó một ai. Ai món nữa. Món
Cô dạo nhà bếp chồng